Mẹ nhìn vào bình sữa, trong vắt, hơi xanh, mỏng như nước. Mẹ chồng nói, sữa con loãng rồi đó, hết chất rồi. Mẹ ruột gọi điện thoại, bé có đủ no không con? Chồng thì nhẹ nhàng, hay cho thêm sữa công thức cho chắc. Mẹ ngồi đó, một mình, nhìn vào cái bình sữa và mẹ bắt đầu nghi ngờ chính cơ thể mình. Mình nói thẳng, cái mẹ nhìn thấy trong bình hút là thật, nhưng nó không phải bằng chứng sữa mẹ kém, nó là bằng chứng cơ thể mẹ đang làm đúng. Mình sẽ chỉ mẹ vì sao trong 10 phút, bắt đầu với điều mà 90% mẹ Việt không bao giờ được nghe về sữa mình. Mỗi cữ bú của bé có 2 phần, sữa đầu, phần đầu của cữ bú, nhiều nước, nhiều đường lactose, màu trong, hơi xanh. Đó là phần mẹ nhìn thấy trong bình hút sữa. Sữa cuối, phần cuối của cữ bú, đậm, béo, vàng kem. Nhiều chất béo gấp 2 đến 3 lần sữa đầu. Khi mẹ hút sữa, mẹ thường hút được sữa đầu nhiều hơn sữa cuối và sữa cuối cần thời gian để xuống, cần bé bú lâu hoặc máy hút mạnh và đủ thời gian. Đây là điều ít ai nói thẳng. Cái bình hút sữa không bao giờ cho mẹ thấy đúng sữa mẹ, nó chỉ cho mẹ thấy một nửa, nửa kia bé đang uống mỗi ngày, nửa kia mẹ không bao giờ nhìn thấy được. Mình làm việc trong NICU, đơn vị chăm sóc trẻ sơ sinh đặc biệt ở Mỹ hơn 10 năm. Mỗi ngày, mình kê đơn dinh dưỡng cho những em bé nhỏ nhất và có một thuật ngữ trong y học sữa mẹ. Mẹ Việt gần như không bao giờ được nghe. Sữa trưởng thành. Sữa mẹ trải qua 3 giai đoạn. Sữa non 5 ngày đầu sau sinh, vàng đặc, cô đọng. Sữa chuyển tiếp tuần 1 đến tuần 2. Sữa trưởng thành từ khoảng tuần thứ 4 trở đi. Khi bà nói sữa con loãng rồi, bà đang nhìn sữa trưởng thành. Bà đang so sánh với sữa non và đây là điều mình muốn mẹ nghe kỹ. Sữa trưởng thành không phải là sữa non bị pha loãng. Nó là một loại sữa khác, một loại sữa đã thay đổi theo nhu cầu của bé. Sữa non đặc biệt vì bé sơ sinh cần dinh dưỡng cô đọng trong dạ dày tí xíu. Sữa trưởng thành nhẹ hơn vì bé 3 tháng có dạ dày lớn hơn, uống nhiều hơn, lâu hơn. Cơ thể mẹ không giảm chất, cơ thể mẹ điều chỉnh theo bé. Mình nói thẳng, cái bà gọi là loãng, y học gọi là trưởng thành. Cùng một hiện tượng, hai cái tên. Một cái tên là mẹ thấy có lỗi, một cái tên cho mẹ biết cơ thể mẹ đang làm đúng. Nhưng có một điều quan trọng hơn cả chất béo. Sữa trưởng thành chứa chất mà thứ sữa công thức không bao giờ có. Kháng thể. Kháng thể là gì? Là những phân tử bảo vệ. Cơ thể mẹ sản xuất kháng thể chống lại đúng những vi khuẩn, virus mà bé đang tiếp xúc. Mẹ có biết khi bé bị cảm, mẹ ôm bé, bé thở vào người mẹ, cơ thể mẹ nhận biết con virus đó và trong 24 đến 48 tiếng, mẹ sản xuất kháng thể chống lại chính con virus đó và truyền qua sữa. Đây là điều thế hệ trước không biết, đây là điều khoa học chỉ mới hiểu rõ trong những thập niên gần đây. Sữa mẹ tháng thứ 3 có nhiều kháng thể hơn sữa mẹ tháng thứ nhất ở một số khía cạnh. Vì bé giờ uống ít hơn theo cân nặng nên cơ thể mẹ cô độc kháng thể. Cùng 1 ml sữa, bé giờ nhận được nhiều bảo vệ hơn trước. Cái mẹ thấy loãng thực ra đang chứa nhiều kháng thể hơn bất kỳ ml nào trước đó. Nhưng mình biết khoa học là một chuyện, tin vào cơ thể mình sau nhiều tuần nghe sữa loãng là chuyện khác. Mẹ cần bằng chứng, không phải bằng chứng từ bình hút sữa, bằng chứng từ chính cơ thể bé. Mình đã làm một bản theo dõi tạ ước và cân nặng, mẹ có thể tải miễn phí link phần mô tả. Trong 7 ngày, mẹ ghi lại số tạ ước mỗi ngày và cân bé một lần. Bản này có sẵn mức chuẩn cho từng tháng tuổi. Khi mẹ có dữ liệu, mẹ không cần ai đồng ý nữa. Cơ thể bé sẽ trả lời thay mẹ. Và tuần sau, mình sẽ làm video về một câu hỏi mà mẹ nào cũng từng nghĩ. Nếu cho bé bú thêm sữa công thức, mình có mất sữa mẹ không? Mình sẽ chỉ mẹ cách kết hợp mà vẫn giữ được nguồn sữa mẹ. Subscribe để không bỏ lỡ. Giờ mình muốn nói một điều ít ai nói thẳng. Vì sao thế hệ trước tin sữa mẹ sau 3 tháng loãng? Không phải vì các bà sai, không phải vì các bà không thương mẹ và bé, mà vì thời của các bà không ai dạy điều này. Thời các bà nuôi con không có nghiên cứu về kháng thể sữa mẹ, không có khái niệm sữa trưởng thành trong tiếng Việt phổ thông. Các bà chỉ có quan sát sữa non đặc, sữa sau loãng hơn. Kết luận, sữa giảm chất. Đó là một kết luận hợp lý với thông tin các bà có. Các bà không sai, các bà chỉ không có ngôn ngữ mới và đây là phần mình muốn nói thẳng nhất. Mẹ không cần dạy lại các bà, mẹ không cần tranh cãi, mẹ không cần thắng cuộc trò chuyện đó. Khi bà nói sữa con loãng, mẹ không cần nói lại gì cả.
Trong đầu mẹ dịch thầm, bà đang nhìn sữa trưởng thành, bà gọi đó bằng tên cũ. Mình biết tên thật, đó là ngôn ngữ nội tâm. Mẹ không cần ai đồng ý để biết sự thật. Đây là điều mình nghĩ quan trọng hơn cả khoa học. Mẹ không cần thắng để đúng. Mẹ ơi, khi mẹ ngồi một mình nhìn bình sữa trong vắt và mẹ cảm thấy có lỗi, cái mẹ đang cảm thấy không phải là sự thật. Cái mẹ đang cảm thấy nhiều tuần lời nói tích tụ, mỗi lần ai nói sữa loãng, một viên gạch. Mỗi lần ai đó hỏi bé có bú đủ no không, một viên gạch. Mỗi lần mẹ tự nhìn sữa và nghi ngờ, một viên gạch. Bức tường đó không phải mẹ xây, bức tường đó người khác xây bằng tình thương của họ, bằng lo lắng của họ, bằng kinh nghiệm của thời đại họ. Mẹ chỉ đang đứng bên trong đó. Cơ thể mẹ đã nuôi bé hơn 3 tháng rồi. Cơ thể mẹ đã sản xuất sữa non, sữa chuyển tiếp, sữa trưởng thành. Cơ thể mẹ đã sản xuất kháng thể cho con mỗi khi con tiếp xúc virus. Cơ thể mẹ chưa bao giờ ngừng làm đúng, chỉ là chưa ai nói với mẹ rằng nó đang làm đúng. Nếu mẹ chỉ nhớ một điều từ video này, hãy nhớ điều này. Cơ thể bé là bằng chứng, không phải bình hút sữa. Tải bản theo dõi tạ ước và cân nặng, link ở phần mô tả. 7 ngày dữ liệu sẽ cho mẹ câu trả lời mà không lời nào từ bên ngoài có thể thay đổi được. Tóm lại, 3 điều mẹ mang theo. 1. Sữa loãng, mẹ nhìn thấy trong bình là sữa đầu. Sữa cuối, béo và đậm vẫn ở trong ngực bé đang uống. 2. Sau tháng thứ 3, sữa mẹ trở thành sữa trưởng thành, không phải sữa kém. Nó chứa nhiều kháng thể hơn, cô đặc hơn. 3. Thế hệ trước không sai vì không thương. Các bà chỉ không có ngôn ngữ mới. Mẹ không cần dạy lại ai, mẹ chỉ cần biết trong lòng mẹ tên thật của sữa mình. Mẹ đang ở tuần bao nhiêu sau sinh và tuần này có ai trong gia đình đã nói câu nào về sữa của mẹ? Viết comment hay email cho mình. Một điều cuối cùng, mỗi lần mẹ cho bú, mẹ đang truyền cho bé thứ mà không nhà máy sản xuất sữa công thức nào trên thế giới có thể sản xuất được. Không phải vì sữa mẹ tốt hơn sữa công thức theo nghĩa đạo đức, mà vì sữa mẹ là của bé này, không phải bé chung chung. Cơ thể mẹ đang viết một công thức riêng cho bé bằng kháng thể riêng của mẹ theo nhu cầu của riêng bé. Cái thế hệ trước gọi là loãng, mình gọi là cơ thể mẹ đang yêu bé bằng một ngôn ngữ rất riêng. Mình hẹn gặp lại mẹ tuần sau.